Bonjour à tous, merci pour cette invitation. Cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn vì đã mời bác sĩ đến để trình bày một cái chủ đề này ạ. C'est avec grand plaisir qu'aujourd'hui je vais vous parler des actualités thérapeutiques dans la maladie de Parkinson, qui est une maladie dont je m'occupais en particulier lorsque j'étais encore en France jusqu'à il y a un an. Ờ, Rất là vinh hạnh có mặt hôm nay để trình bày một cái chủ đề đó là cập nhật điều trị bệnh Parkinson. Đây là một chủ đề mà bà rất hứng thú, bà làm việc rất nhiều về cái lĩnh vực Parkinson và rối loạn vận động nói riêng khi mà bà còn đang ở bên Pháp. L'objectif pédagogique aujourd'hui, c'est de connaître les traitements médicamenteux et non médicamenteux qui permettent en 2023 d'améliorer la qualité de vie des patients qui ont la maladie de Parkinson. Mục đích chính của cái bài hôm nay là nói về các cái phương pháp điều trị sử dụng thuốc và không sử dụng thuốc được cấp phép cho đến năm 2023 nhằm mục đích cải thiện chất lượng cuộc sống của những bệnh nhân mắc bệnh Parkinson. Après une introduction, on parlera des symptômes au-delà de la triade extra-pyramidale qu'on apprend tous à l'université, car pour mieux traiter la maladie de Parkinson, il faut mieux la connaître dans toute sa diversité. Sau cái phần giới thiệu ban đầu thì bà sẽ nói về những cái triệu chứng ngoài cái tam chứng cổ điển của bệnh Parkinson. Chúng ta càng biết nhiều về những cái cơ chế bệnh sinh của bệnh Parkinson thì chúng ta càng hiểu rõ hơn rằng Parkinson không chỉ có các tam chứng cổ điển mà chúng ta cần phải nhận biết và điều trị những cái triệu chứng ngoài cổ điển của bệnh nhân. On parlera des thérapeutiques actuelles, de première ligne et de deuxième ligne, mais aussi de la prise en charge multidisciplinaire des symptômes de cette maladie qui permet au moins autant que les traitements médicamenteux par dopamine d'améliorer la qualité de vie. Et ensuite, je vous parlerai un petit peu de notre expérience en France et des thérapeutiques futures. Bà sẽ nói về các cái phương pháp, các cái thuốc hàng thứ nhất, rồi các phương pháp điều trị hàng thứ hai. Cũng sẽ nói về cái liệu pháp điều trị đa chuyên ngành áp dụng trong bệnh Parkinson. Đây là một cái cách tiếp cận rất là tốt để cải thiện cái chất lượng cuộc sống cho bệnh nhân ngoài cái việc sử dụng các cái dẫn chất của hoặc là đồng vận của dopamine. Phần tiếp theo bà sẽ nói về cái kinh nghiệm điều trị ở bên Pháp cũng như là các cái hướng nghiên cứu và điều trị mới ở trong tương lai gần. Donc en introduction, on va voir, comme vous le voyez sur cette carte du monde, que la maladie de Parkinson touche tous les pays, avec une prévalence qui est variable aussi sans doute parce que tous les pays n'ont pas les mêmes moyens pour faire les statistiques. Mais on voit par exemple, si on compare simplement le Vietnam et la France, qu'on a une prévalence à peu près similaire dans nos deux pays. Một số nét chính về cái dịch tễ của bệnh Parkinson trên toàn thế giới, các bạn thấy là bệnh này thì gây bệnh ở tất cả quốc gia và dĩ nhiên cái tỷ lệ gây bệnh nó phụ thuộc vào cái điều kiện để ở mỗi quốc gia có thực hiện được cái nghiên cứu dịch tễ của mình hay không. Thế trên cái sơ đồ đấy thì các bạn thấy là cái tỷ lệ mắc Parkinson ở Việt Nam cũng khá tương đồng với là ở Pháp. Pourquoi est-ce un enjeu de santé publique? Parce que plus de 6 millions de personnes dans le monde sont atteintes de cette maladie, c'est-à-dire 2 à 3% des personnes de plus de 65 ans, que c'est une maladie dont l'invalidité et la mortalité ne cessent d'augmenter avec le vieillissement de la population, mais aussi parce que au niveau des différents pays, on doit prendre en compte les aspects préventifs puisqu'on sait aujourd'hui qu'il y a des facteurs environnementaux, les pesticides, la pollution, des solvants industriels qui pourraient être impliqués dans l'augmentation du risque. Donc aujourd'hui, devant cette maladie fréquente et invalidante, tout le monde se doit de prendre en compte les facteurs qui peuvent augmenter ces risques. Bệnh Parkinson ngày nay là một vấn đề của y tế công cộng trên toàn thế giới. Bởi vì trên 6 triệu người bị Parkinson mỗi năm, tức là khoảng 2 đến 3% dân số sau 65 tuổi sẽ mắc cái bệnh Parkinson. Hơn nữa đây là một cái bệnh mà càng ngày người ta càng thấy có nhiều cái yếu tố gọi là yếu tố có liên quan hoặc trực tiếp hoặc gián tiếp thúc đẩy cái sự xuất hiện của bệnh Parkinson, và mỗi người trong chúng ta khi mà thực hành lâm sàng thì cần phải biết được những cái yếu tố nguy cơ này, bởi vì đó là những yếu tố giúp làm giảm cái nguy cơ mắc bệnh Parkinson sau này, ví dụ như là các cái hóa chất diệt cỏ, thuốc diệt chuột, rồi các cái chất độc của ngành công nghiệp. Mais pourquoi est-ce que c'est un défi de s'occuper de cette maladie-là correctement? Tout d'abord parce qu'elle est sous-diagnostiquée.
parce qu'elle a différentes formes cliniques, mais aussi parce que l'accès à la neurologie aujourd'hui est très variable selon les pays et selon les régions. En moyenne, selon des chiffres de l'Organisation mondiale de la santé, il y a environ 23% des personnes qui habitent en zone rurale, dans les campagnes, qui ont accès à un neurologue. Donc le diagnostic n'est souvent tout simplement pas fait. Tại sao cái việc chẩn đoán và điều trị Parkinson ngày nay nó giống như là một cái cuộc chiến trên toàn cầu? Đấy, bởi vì hầu hết bởi vì trong rất nhiều trường hợp cái bệnh Parkinson này là chưa được chẩn đoán, rất nhiều người là chưa được chẩn đoán ra. Cái thứ hai là rất nhiều dân số ở trên thế giới là rất là khó tiếp cận với các cái bác sĩ chuyên khoa về thần kinh để chữa cái bệnh Parkinson của mình. Còn rất nhiều bệnh nhân chưa được chẩn đoán và có một cái sự không thống nhất hoặc là không công bằng giữa các cái dân số ở cái vùng đô thị và cái vùng nông thôn khi mà chúng ta tiếp cận y tế để chữa bệnh Parkinson. D'autre part, un des éléments qui explique que la maladie ne soit pas diagnostiquée, à mon avis, c'est parce qu'il y a certains des symptômes de la maladie, comme le tremblement ou le ralentissement, qui peuvent se voir lorsqu'on vieillit sans être malade. Et il y a beaucoup de gens, je pense, qui ont des problèmes de marche, des tremblements, des ralentissements, qui ne consultent pas parce qu'ils pensent que simplement c'est le vieillissement normal. Có một cái lý do nữa mà về mặt cá nhân bà ấy nghĩ rằng đây là một cái lý do làm cho cái bệnh Parkinson chưa được chẩn đoán đúng mức. Đó là cái triệu chứng chính của bệnh với hai cái triệu chứng đó là run và hiện tượng giảm động. Thì hai cái hiện tượng này nó cũng có ở những cái người mà chúng ta già đi thông thường ấy. Thì trong rất nhiều người chúng ta lớn lên, chúng ta già đi, chúng ta nghĩ rằng cái hiện tượng run, cái hiện tượng chậm chạp này là theo tuổi. Họ nghĩ rằng đó là cái vấn đề của tuổi tác thông thường, họ không đến khám bác sĩ và do đó họ không được chẩn đoán bị Parkinson sớm. D'autre part, pour prendre en charge de façon optimale, de la meilleure façon ces patients-là, il faut beaucoup de moyens et beaucoup de temps. Ce qui fait qu'aujourd'hui, on a une offre qui est extrêmement inégalitaire selon les pays et les régions. Très peu de patients sont correctement traités et donc on a beaucoup de progrès à faire et on peut facilement faire des progrès, vous verrez, avec des choses assez simples. Cái sự không công bằng hoặc là cái sự bất công bằng giữa các cái vùng khác nhau hoặc là giữa các quốc gia khác nhau khi mà chúng ta tiếp cận với các nguồn lực y tế để mà chẩn đoán và điều trị bệnh Parkinson là một cái vấn đề tiếp theo. Để mà chẩn đoán và điều trị đúng thì cái bệnh này nó đòi hỏi chúng ta vẫn đặt ra nhiều cái nguồn lực ở trong đó, bao gồm cả thời gian, bao gồm cả vật chất. Thì không phải bệnh nhân nào cũng có thể tiếp cận được với tất cả những cái yêu cầu đưa ra, nên rất ít bệnh nhân Parkinson được chẩn đoán và điều trị một cách đúng cách. Thì trong cái bài hôm nay bà sẽ đưa ra những cái phương pháp tiếp cận đơn giản nhất và không tốn kém. Donc on va aborder rapidement les symptômes qu'on rencontre dans cette maladie. Au-delà de la triade extrapyramidale, tremblement, rigidité, akinésie qu'on a tous appris à l'université. Chúng ta sẽ đi qua một chút về các cái triệu chứng ngoài cái tam chứng cổ điển của bệnh Parkinson, đó là hiện tượng run, hiện tượng đơ cứng và hiện tượng chậm vận động. Thế thì chúng ta hiểu thêm về những cái triệu chứng ngoài vận động để điều trị nó tốt hơn. Tout d'abord, il y a différentes variantes de la maladie avec d'un extrême à l'autre les maladies de Parkinson malignes qui ont des symptômes moteurs et non moteurs très tôt dans l'évolution, très important, avec une mauvaise réponse aux médicaments et une progression rapide. Et tout à l'opposé, vous avez des patients qui ont des formes légères, une bonne réponse au traitement, une progression plus lente, avec toutes les formes intermédiaires entre ces deux extrêmes. Trước tiên chúng ta thấy Parkinson có nhiều cái bệnh Parkinson có nhiều cái thể, có nhiều biến thể khác nhau, có những cái thể rất là ác tính để trong ngoặc kép. Thế thì cái thể ác tính này thì cả triệu chứng vận động và triệu chứng ngoài vận động nó đều xuất hiện rất là sớm và ít đáp ứng với điều trị. Ngược lại với nó là cái thể nhẹ hơn, khi mà bệnh nhân có các cái triệu chứng xuất hiện muộn, đáp ứng tốt với điều trị, và đâu lưng chừng giữa hai cái nhóm đấy thì chúng ta có các cái thể trung gian. Un élément aussi important, c'est qu'on peut très bien avoir une véritable maladie de Parkinson sans jamais trembler. Ça peut aller jusqu'à 30% des patients selon les séries. Còn một cái điểm nữa đó là có rất nhiều bệnh Parkinson thì không có run, chúng ta gọi đó là thể không run của Parkinson. Thể này nó chiếm đến khoảng 30% người bệnh theo một cái số nghiên cứu. Enfin, selon les stades de la maladie, les symptômes évoluent énormément entre la phase prémotrice, c'est-à-dire avant que les signes extrapyramidaux apparaissent, jusqu'à la phase avancée. Vous aurez une symptomatologie qui va complètement évoluer au fil des années.
ce qui fait qu'il est assez difficile d'analyser précisément les symptômes quand on n'a pas l'habitude. Các bạn thấy là theo thời gian, theo cái diễn biến của bệnh ấy, thì triệu chứng nó cũng rất là thay đổi. Ở giai đoạn tiền triệu hay nói cách khác là giai đoạn trước khi các cái triệu chứng ngoại tháp xuất hiện, cho đến cái giai đoạn bệnh tiến triển khi mà cả triệu chứng vận động và triệu chứng ngoài vận động đã xuất hiện một cách ồ ạt. Thế thì nếu mà đối với những người mà không chuyên biệt và không được đào tạo về bệnh Parkinson thì cái việc phân tích triệu chứng ở từng giai đoạn khác nhau rất là khó khăn. Ici, vous avez la liste des symptômes non moteurs qu'on retrouve le plus fréquemment, qui sont extrêmement importants à connaître, puisque parfois les patients sont peu gênés, peu invalidés par les troubles moteurs, mais ils peuvent être très gênés par d'autres symptômes, notamment les problèmes urinaires ou l'hypotension orthostatique, mais tous les autres symptômes, le sommeil, les troubles psychiatriques, cognitifs, etc., peuvent être extrêmement gênants. Donc on ne peut pas aujourd'hui se limiter à prendre en charge les troubles moteurs de ces patients. Có rất nhiều triệu chứng ngoài vận động làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến cái chất lượng cuộc sống của người bệnh. Chúng ta có thể liệt kê ở trên cái slide này, đó là rối loạn giấc ngủ, rối loạn hệ thần kinh tự động bao gồm có hạ áp tư thế, suy giảm nhận thức, nói khó, rồi hiện tượng đông cứng giáng đi. Đây là những cái triệu chứng mà chúng ta sẽ phải điều trị song song ngoài cái việc là cho thuốc để cải thiện triệu chứng vận động của người bệnh. Il faut aussi comprendre pour bien soigner ces patients les fluctuations motrices et non motrices. Au fur et à mesure de l'évolution de la maladie, pour les patients qui sont sous dopamine, on voit apparaître des fluctuations dans l'état du patient avec des phases d'excès de mouvement avec des dyskinésies au pic des doses du traitement, et à l'inverse, à la fin de la période d'action du traitement, des phases où les signes parkinsoniens réapparaissent. Donc non seulement on doit traiter chaque cas selon ses propres symptômes, mais avec le temps qui passe, on doit aussi traiter le patient différemment selon les heures de la journée. Ça demande vraiment une grande précision dans l'analyse. Một cái vấn đề mà chúng ta cần phải biết khi mà chúng ta điều trị bệnh Parkinson ở cái giai đoạn dao động các cái triệu chứng, đó là khi chúng ta dùng các cái thuốc để bổ sung cái dopamine cho bệnh nhân thì cái hiện tượng dao động nó sẽ theo thời gian nó sẽ xuất hiện. Các bạn thấy khi mà chúng ta dùng một cái liều thuốc thì cái thuốc nó đạt đỉnh, chúng ta sẽ có cái hiện tượng loạn động liều đỉnh. Thế và khi cái thuốc nó hết tác dụng, càng theo thời gian thì cái khoảng cách sử dụng thuốc nó sẽ càng thu ngắn lại. Bệnh nhân sẽ loạn động ở liều đỉnh, sẽ bị bất động ở cuối liều. Cái việc hạn chế cái hiện tượng này nó đòi hỏi các bạn sẽ phải phân tích rất là kỹ, không chỉ cá thể hóa theo từng cái triệu chứng của người bệnh nổi bật mà còn phải cá thể hóa theo từng giai đoạn bệnh, phải phân tích rất là kỹ và chỉnh thuốc theo từng giờ cho họ. On va parler maintenant des traitements qui existent aujourd'hui. Vous verrez qu'entre la description de la maladie il y a 200 ans maintenant et les traitements actuels, il y a beaucoup de progrès qui ont été faits. Mais malgré ça, aujourd'hui, on ne peut pas guérir cette maladie. Tous les traitements qui existent sont symptomatiques et ont pour but d'améliorer la qualité de vie. Mais aujourd'hui, on n'a pas de traitement pour guérir cette maladie neurodégénérative. Parkinson là một cái bệnh thoái hóa của hệ thần kinh, cho nên chúng ta chưa có thuốc để điều trị khỏi bệnh một cách hoàn toàn. Tất cả các phương pháp điều trị được cấp phép cho đến nay đều là các phương pháp điều trị triệu chứng để cải thiện cái chất lượng cuộc sống cho người bệnh. Các bạn thấy trong cái slide vừa rồi là cái luận văn của ông Parkinson, chính là cái người được đặt tên cho cái bệnh này. Cách đây hơn 200 năm, cái người mô tả đầu tiên, chúng ta đã có rất nhiều cái bước tiến về cái bệnh này, chúng ta đến nay vẫn chưa có thuốc chữa khỏi bệnh. Alors le traitement de première ligne aujourd'hui, ça reste la levodopa, comme dans les années 60, et malgré l'arrivée de nouveaux traitements, notamment les agonistes dopaminergiques, aujourd'hui c'est la levodopa qui reste le traitement le plus efficace, mais malheureusement c'est le traitement qui génère le plus de complications motrices. Donc quand on commence un traitement aujourd'hui, il faut toujours peser le bénéfice et le risque entre donner de la dopamine tôt pour que le patient soit soulagé au maximum en prenant un risque d'effet secondaire, et donner la dopamine tard pour retarder les problèmes de fluctuation en prenant le risque que le patient se dégrade et des complications indirectes, notamment par exemple au plan social, si on commence la dopathérapie trop tard. Cái thuốc điều trị chủ lực cho bệnh Parkinson hàng thứ nhất cho đến nay vẫn là cái thuốc được bắt đầu sử dụng từ những năm 60. Đó là các cái chất của cái chất để cung cấp thêm dopamine một cách trực tiếp, hay còn gọi là levodopa. Thì theo thời gian thì các cái chất mới được gọi là đồng vận của levodopa đã được xuất hiện.
Tuy nhiên thì levodopa và các cái chất kéo dài thời gian tác dụng của levodopa vẫn là thuốc chủ lực để điều trị bệnh này. Mỗi một lần chúng ta kê cái đơn thuốc có cái chất này, chúng ta phải cân nhắc hai cái yếu tố lợi ích và nguy cơ. Cái thuốc này nó rất là hay gây ra các cái biến chứng vận động của thuốc, đặc biệt là cái giai đoạn sau thì nó gây ra cái sự dao động chức năng vận động. Chúng ta cũng phải đặt ra câu hỏi là liệu chúng ta nên cho thuốc sớm hay chúng ta cho thuốc muộn. Chúng ta cho thuốc càng sớm thì bệnh nhân có thể cải thiện những cái triệu chứng của bệnh sớm, nhưng cũng đối diện với các cái biến chứng vận động của thuốc nhiều hơn. Chúng ta cho thuốc muộn hơn thì bệnh nhân sẽ đối diện với cái nguy cơ về dao động chức năng ở phía đằng sau. Các bạn thấy là cái câu hỏi này sẽ cần phải được cân nhắc dựa trên cái mức độ phản ánh của cái triệu chứng của bệnh nhân tới các hoạt động xã hội khi mà chúng ta quyết định là bắt đầu dùng thuốc hay chưa. En France, il y a des recommandations schématiquement commencer par les agonistes dopaminergiques chez les patients jeunes et la dopamine chez les patients plus âgés. Mais en réalité, on fait au cas par cas parce qu'il y a des sujets jeunes qui sont déjà très gênés avec des comorbidités qui font que soit ils ne supporteront pas les agonistes, soit ils ne seront pas suffisamment soulagés. Donc aujourd'hui, c'est vraiment du cas par cas et selon aussi l'expérience du neurologue. Donc il n'y a pas vraiment une recette qu'on peut appliquer à tous les patients. Ở Pháp và tôi nghĩ là cũng như là ở Việt Nam chúng ta thôi thì các cái khuyến nghị nhìn chung là đối với người trẻ chúng ta nên dùng đồng vận của dopamine trước, còn đối với người lớn tuổi khởi phát bệnh Parkinson ta dùng trực tiếp luôn cái thuốc levodopa. Tuy nhiên cái điều này trong thực tế chúng ta phải thay đổi rất nhiều. Có rất nhiều người trẻ người ta không dung nạp được với đồng vận của dopamine, hoặc do người ta có các bệnh phối hợp, hoặc do cái thuốc đấy nó không thuyên giảm triệu chứng ở mức người ta như ý muốn. Thế thì cái việc điều trị này phải cá thể hóa tùy từng bệnh nhân và dựa trên cái kinh nghiệm điều trị của từng bác sĩ rất là nhiều. Ici au Vietnam, on a les principaux traitements par levodopa, le Madopar et le Simdopa. On a des agonistes dopaminergiques, mais sauf erreur de ma part, il y en a 2. En France, il y en a au moins 4 ou 5. Et on a également en France des inhibiteurs de la monoamine oxydase, des inhibiteurs de la catécholamine O-méthyltransférase, etc. On a beaucoup plus de traitements et c'est vrai que c'est plus facile pour faire des ajustements quand la situation est compliquée. Ici, on a moins de possibilités et on est plus obligé d'utiliser la fréquence des prises quand il y a beaucoup de fluctuations puisqu'on n'a pas beaucoup de médicaments à libération prolongée. Ở Việt Nam không có nhiều thuốc như ở Pháp. Levodopa thì mình có hai cái biệt dược chính là Madopa và Sindopa, với việc là dùng levodopa phối hợp với lại carbidopa hoặc là benzodiazepine. Thế còn chỉ có hai loại đồng vận của dopamine ở Việt Nam có hàng thôi, còn ở Pháp thì nó có khoảng 4 đến 5 loại. Cái việc mà Việt Nam ít hàng hơn thì cái việc mà chúng ta kiểm soát cái giai đoạn dao động chức năng vận động rất là khó, vì chúng ta ít thuốc, chúng ta phải chỉnh liều rất là cẩn thận. Quand les traitements médicamenteux classiques ne suffisent plus, on a 3 possibilités quand on veut changer. La chirurgie par stimulation cérébrale profonde, la pompe à apomorphine et la pompe à duodopa. Et je vais vous parler de cette expérience-là en France. À ma connaissance, au Vietnam, on peut faire la chirurgie, mais pas les pompes. Oui, exactement. Voilà. Khi mà các cái phương pháp điều trị không xâm lấn trở nên không còn hoặc là ít hiệu quả thì chúng ta phải tính đến các phương pháp điều trị xâm lấn. Ở đây bà nói về 3 phương pháp điều trị chính dựa trên các kinh nghiệm ở Pháp. Đó là các cái phương pháp liên quan đến kích thích não sâu. Cái phương pháp thứ hai đó là bơm duodopa qua đường hỗn tràng và bơm apomorphine. Thế thì bà được biết là ở Việt Nam thì mới chỉ có cái phương pháp đầu tiên là được sử dụng phổ biến, tức là cái phương pháp liên quan đến phẫu thuật can thiệp kích thích não sâu. Alors, finalement, peu de patients sont concernés par les traitements de deuxième ligne. Donc, ce n'est pas si grave pour moi qu'au Vietnam, on n'ait pas accès à ces traitements-là. En revanche, tous les patients sont concernés par la prise en charge des signes non moteurs. Et ça, je pense qu'au Vietnam, on a l'essentiel des médicaments utiles pour s'occuper des problèmes de sommeil, des problèmes d'hypotension, des problèmes psychiatriques. Je ne vais pas développer parce qu'on a peu de temps, mais tous les patients sont concernés et chaque symptôme peut être amélioré. Donc je pense que, tant pis pour les traitements de deuxième ligne, mais pour les traitements des symptômes, je pense qu'ici on peut faire énormément de bien aux patients sur le plan des symptomatiques.
Không chỉ đây là vấn đề riêng của Việt Nam chúng ta khi mà chúng ta mới có một cái phương pháp điều trị xâm lấn thôi, mà các quốc gia khác cũng có cái tình trạng tương tự, rất ít bệnh nhân có thể tiếp cận cái phương pháp điều trị hàng hai. Tuy nhiên chỉ với các cái phương pháp điều trị bằng thuốc sẵn có chúng ta sẽ làm được rất nhiều điều tốt cho bệnh nhân, đặc biệt là các triệu chứng ngoài vận động, ví dụ như là trong cái slide mà vừa mới lướt qua chúng ta thấy là hiện tượng tăng tiết nước bọt, rồi rối loạn thần kinh tự chủ, suy giảm nhận thức, rồi thay đổi về tinh thần, thì chúng ta đều có các phương pháp điều trị có thể cải thiện được với các thuốc sẵn có ở Việt Nam. Concernant la pompe à apomorphine, en France, il y a, je pense, environ 2000 patients maintenant sous ce traitement-là. Moi, j'en ai eu pendant une dizaine d'années à peu près. Et c'est utile pour réduire le temps de off et les dyskinésies, mais il faut vraiment une grosse organisation, neurologue, infirmière à domicile, des questions de matériel à gérer tous les jours, et un traitement qui coûte en France environ $2000 par mois, sachant qu'on a la chance que la maladie de Parkinson soit prise en charge à 100% par la sécurité sociale. Khoảng 2 triệu người ở Pháp thì được sử dụng cái phương pháp là dùng bơm apomorphine, là một cái chất đồng vận của cái receptor D1. Bà về kinh nghiệm cá nhân thì bà ấy cũng đã có trên 10 năm sử dụng cái bơm apomorphine cho bệnh nhân rồi, dùng cho bệnh Parkinson trong giai đoạn tiến triển, giúp cải thiện các cái triệu chứng về dao động chức năng vận động, đặc biệt là trong giai đoạn off, và cải thiện cái loạn động của bệnh nhân ở liều đỉnh. Thì cái việc sử dụng này nó đòi hỏi trang bị kỹ thuật, thứ hai là đòi hỏi một cái ekip bác sĩ chuyên khoa thần kinh cũng như là y tá chăm sóc tại nhà. Cái phương pháp điều trị này nếu mà không có cái việc chuẩn bị ekip tốt cũng như không có cái vật liệu tốt thì chúng ta không thể thực hiện được. Cũng biết rằng là cái phương pháp này nó rất là đắt, khoảng $2000 một tháng cho điều trị tiền thuốc, và ở Pháp thì cái này nó sẽ được bảo hiểm chi trả. On a aussi à disposition la pompe à duodopa, qui est du gel de duodopa qu'on met directement dans le duodénum. Là encore, il faut une équipe bien formée, notamment des gastro-entérologues, ils connaissent bien la technique. Je trouve que la vie quotidienne est finalement assez simple pour les patients avec ce dispositif, mais c'est quand même plus invasif parce qu'on fait un trou dans la peau du patient. Donc c'est un traitement qui est utilisé pour quelques centaines de patients en France, qui augmente d'année en année, mais qui coûte aussi extrêmement cher parce que juste pour le médicament, c'est $75 par jour. Cái phương pháp điều trị thứ hai là dùng cái bơm duodopa vào hõng tràng, thì chúng ta cần mở thông hõng tràng cho bệnh nhân qua da. Thì cái phương pháp này cũng tương đối phức tạp và cần một cái ekip bác sĩ chuyên khoa thần kinh cũng như là bác sĩ chuyên khoa về tiêu hóa được đào tạo chuyên về cái mảng này. Cái thuốc này thì nó khá là đắt, mỗi một ngày điều trị riêng tiền thuốc, mỗi một liều thuốc điều trị là tương đối $75 rồi. Avec ma courte expérience d'un an au Vietnam, j'ai l'impression que ce traitement serait plus simple à mettre en œuvre ici que la pompe à apomorphine. Về quan điểm cá nhân thì bà thấy cái phương pháp này có thể là trong tương lai sẽ dễ áp dụng ở Việt Nam hơn là cái việc chúng ta sử dụng apomorphine. Voilà l'exemple d'une prise en charge pluridisciplinaire en France. Le neurologue, le centre expert Parkinson quand c'est compliqué, la rééducation qui est extrêmement importante puisqu'il y a des méthodes qui ont scientifiquement prouvé une efficacité, notamment en kinésithérapie, en orthophonie, psychologue, etc. Donc ça, c'est la prise en charge complète que très peu de patients finalement ont, même en France. Cái việc tiếp cận đa chuyên ngành trong điều trị Parkinson nó đòi hỏi rất là nhiều chuyên khoa, ngay cả bên Pháp thì cũng không phải bệnh nhân nào cũng được tiếp cận đa chuyên khoa như thế này. Ở đây chúng ta có thể kể đến đó là những cái trung tâm quy chiếu của thần kinh dành cho những cái ca bệnh khó, hoặc là dành cho để tìm ra những cái hướng phát triển để chữa bệnh trong tương lai. Chúng ta còn có các bác sĩ đa khoa hay bác sĩ gia đình để mà chăm sóc thuốc của bệnh nhân hàng ngày. Chúng ta cần có các cái bác sĩ chuyên về vật lý trị liệu, phục hồi chức năng, đặc biệt là ngữ âm học, rồi các cái nhà tâm thần học nữa. À l'avenir, évidemment, ce que tout le monde attend, c'est un traitement qui pourra stopper l'évolution de la maladie. Et pour la première fois, on a une étude qui a montré des résultats encourageants. Après 3 ans d'utilisation par voie intraveineuse une fois par mois, de l'anticorps prasinezumab, qui est une immunothérapie anti-alpha-synucléine, l'alpha-synucléine étant le dépôt toxique dans les neurones dopaminergiques. Donc cette étude a été présentée tout récemment à l'American Academy of Neurology et elle est encore en cours. Et il y a une autre étude en cours avec le même traitement pour les patients tout débutants qui s'appelle l'étude Padova. Trong rất nhiều năm thì chúng ta đã cố gắng tìm ra cái phương pháp điều trị làm thay đổi bệnh ngoài các phương pháp điều trị triệu chứng mà chúng ta đã vừa mới nghiên cứu. Thì cho đến gần đây nhất, một cái nghiên cứu được tiến hành trong 3 năm với cái kháng thể đơn dòng kháng lại alpha-synuclein, là một cái chất
bản lề mà bản thân nó khi lắng đọng ở trong các cái tế bào dopaminergic sẽ gây ra bệnh Parkinson. Thì cái nghiên cứu này cho cái kết quả dương tính và mới vừa được đăng ở trên cái tập san của Viện Hàn lâm Khoa học Thần kinh Hoa Kỳ. Các bạn có thể tìm đọc cái nghiên cứu tên là Pasadena. En conclusion, un défi de santé publique, des avancées importantes dans la prise en charge pluridisciplinaire, dans les traitements de deuxième ligne, et un espoir de traitement pour ralentir l'évolution de cette maladie. Donc ça sera à l'avenir et je ne sais pas quand on aura ces traitements. En revanche, dès maintenant, on peut traiter plus de patients, on peut les traiter plus tôt dans l'évolution, on peut les traiter globalement en tenant compte de tous leurs symptômes, on peut les traiter mieux en maîtrisant bien les traitements spécialisés, on peut faire de la prévention, on peut faire de l'éducation thérapeutique. Et c'est pour ça, comme je disais tout à l'heure, que même si certains traitements ne sont pas disponibles au Vietnam, je pense qu'on peut faire beaucoup pour améliorer la qualité de vie de ces patients ici. Để kết luận lại thì Parkinson vẫn là một cái cuộc chiến giữa của những cái nhà làm về bệnh thoái hóa thần kinh nói chung và các cái bác sĩ điều trị bệnh Parkinson nói riêng. Chúng ta có rất nhiều cái tiến triển trong cái nghiên cứu. Tuy nhiên là cái việc mà điều trị dùng các cái thuốc làm thay đổi bệnh thì đó là vẫn là câu hỏi của tương lai thôi. Với các cái phương pháp rất là hãn hữu ở Việt Nam thì chúng ta vẫn có thể làm nhiều điều tốt cho bệnh nhân. Đặc biệt nếu chúng ta có thể điều trị càng sớm càng tốt, điều trị một cách cá thể hóa theo từng bệnh nhân và chúng ta điều trị bệnh nhân một cách toàn diện cả các triệu chứng vận động và ngoài vận động để có thể cải thiện được cái triệu chứng để có thể cải thiện chất lượng cuộc sống cho người bệnh. Voilà, c'était ce que je souhaitais vous dire aujourd'hui. Merci pour votre attention. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của mọi người. Trên này là một số cái trích dẫn mà bà đã sử dụng ở trong bài. Merci. Vâng, xin chân thành cảm ơn bác sĩ Sabrina Stefanisi, một chuyên gia về thần kinh và một chuyên gia về bệnh Parkinson của Pháp, làm ở bệnh viện Việt Pháp Hà Nội, đã cho chúng ta một bài báo cáo về bệnh Parkinson. Đây là một cái bệnh mà cũng đã phát hiện từ 200 năm nay và cũng đã có nhiều tiến bộ trong cái công việc trong cái chẩn đoán và điều trị bệnh này. Tuy nhiên chúng ta vẫn thấy rằng là thế giới cũng đang còn có nhiều cái nghiên cứu về cái bệnh này và cũng hy vọng trong tương lai gần sẽ có nhiều biện pháp tốt hơn nữa. Tuy nhiên hiện tại thì cái công tác điều trị về bệnh lý này nó ở Việt Nam chúng ta vẫn đang còn không phải là có rất là nhiều thuốc để chúng ta có nhiều sự lựa chọn. Tuy nhiên mà cũng như nhiều cái bệnh lý khác thì việc phát hiện sớm, chẩn đoán sớm và điều trị sớm vẫn là và phối hợp các biện pháp khác nhau cũng là biện pháp tốt nhất cho đến bây giờ trong cái công tác xử trí bệnh lý Parkinson. Và để tiếp theo chương trình thì chúng tôi xin kính mời các đồng nghiệp ở các đầu cầu cũng như là các quý vị đồng nghiệp đang theo dõi trên các nền tảng trực tuyến. Xin có những câu hỏi. Donc merci beaucoup. Donc j'ai une question sur le. J'ai entendu que récemment les neurochirurgiens qui peuvent poser une petite machine, un robot ou quelque chose dans le cerveau pour réduire les crises de Parkinson. Alors en fait, c'est comme un pacemaker, sauf que c'est pour les voies de la dopamine. En fait, ça restaure les circuits de la dopamine et c'est utilisé principalement pour les patients qui ont eu un traitement par voie orale optimal et qui malgré tout gardent des fluctuations importantes avec des moments de dyskinésie, c'est-à-dire beaucoup trop de mouvements, et des moments de off où ils sont bloqués, malgré un traitement qui peut aller jusqu'à 10 fois par jour une prise de dopamine. Donc on peut proposer cette stimulation cérébrale profonde, mais il y a énormément de contre-indications, notamment quand il y a des troubles axiaux, c'est-à-dire des problèmes d'équilibre, le fameux freezing, des problèmes de déglutition, des problèmes cognitifs sont des contre-indications absolues, puisque les patients ne sont pas améliorés ou parfois même aggravés par la stimulation cérébrale profonde, ce qui fait que
seul un petit nombre de patients peuvent être vraiment candidats à la chirurgie. Ensuite, en France, il y a souvent 1 à 2 ans de délai d'attente et ça demande un suivi assez rapproché et d'habiter assez proche d'un endroit où on sait gérer ces problèmes-là. Parce qu'il peut y avoir des problèmes avec la pile ou des problèmes d'électrodes qui se cassent ou qui s'infectent, etc. Donc c'est hautement spécialisé. Et c'est réservé à un tout petit nombre de patients qui doivent aussi avoir moins de 70 ans, on va dire. Voilà, globalement, 70-75 s'ils sont en très très bon état général. Donc finalement, c'est souvent qu'on ne peut pas le proposer parce que la maladie a diffusé au-delà des voies de la dopamine. Et quand vous avez des symptômes qui sont liés plutôt à un déficit cholinergique, en restaurant les circuits de la dopamine, ça ne changera rien. Et c'est extrêmement lourd, donc c'est pour ça que seuls peu de patients peuvent être traités. Mais ça marche bien. Vâng, thầy Hải mới hỏi một cái câu liên quan đến các cái phương pháp phẫu thuật xâm lấn để điều trị bệnh Parkinson. Thì cụ thể thì bác sĩ vừa mới giải thích cho chúng ta biết rằng là cái phương pháp này không được áp dụng cho tất cả các bệnh nhân. Cái phương pháp này gọi là phương pháp đặt điện cực kích thích não sâu. Về cơ bản thì nó giống như một cái máy tạo nhịp tim tự động khi chúng ta cấy ở trên thành ngực của người bệnh thôi. Dĩ nhiên ngày nay có nhiều thế hệ máy mới nó càng ngày nó càng nhỏ gọn hơn. Cái phương pháp này không thể được sử dụng cho những cái bệnh nhân mà đã có suy giảm nhận thức nặng, những cái bệnh nhân có vấn đề về trục thân hoặc có bệnh nhân bị cái hiện tượng đông cứng giáng đi. Thì do đó là ngay đối với như là những cái quốc gia phát triển như ở Pháp ấy, thì cũng rất là ít bệnh nhân thực sự có cái chỉ định của cái phẫu thuật đặt điện cực kích thích não sâu này. Bởi nếu chúng ta chỉ định sai ấy, thì cái bệnh nhân sau khi đặt điện cực kích thích não sâu xong thì người ta sẽ bị nặng lên các triệu chứng, đặc biệt là rối loạn tâm thần, đặc biệt là rối loạn nuốt, rồi thay đổi thăng bằng hay là rối loạn giáng đi. Việc đặt điện cực kích thích não sâu nó cũng đòi hỏi những cái người được đào tạo chuyên sâu, và cái việc bảo dưỡng định kỳ, thay pin, rồi những cái vấn đề đặt ra bởi nhiễm trùng cái chỗ vùng cấy máu, nhiễm trùng cái điện cực thì cũng rất là cần thiết phải được quan tâm. Thế thì bệnh nhân cũng sẽ chỉ được phẫu thuật nếu mà cái tuổi của họ đáp ứng được, và thứ hai cái toàn trạng, cái thể trạng chung người ta phải tốt để chuẩn bị được cho cái cuộc mổ. Thế thì ngay ở bên Pháp ấy thì mỗi năm chỉ có khoảng 1 đến 200 ca phẫu thuật đặt điện cực kích thích não sâu mỗi năm mà thôi. Chứ ở Việt Nam thì cho đến nay chúng ta cũng đã có khoảng, con số không chính xác lắm, có lẽ đến nay cũng đã khoảng gần 500 bệnh nhân được làm kỹ thuật này. Xin hỏi các đồng nghiệp ở các đầu cầu và các đồng nghiệp đang theo dõi trên nền tảng trực tuyến có các câu hỏi liên quan đến các vấn đề liên quan bệnh lý Parkinson. Xin mời là nêu để cho bác sĩ của chúng ta, chuyên gia của chúng ta có thể trả lời ạ. Donc merci Dr. Sabrina Stefanidis qui a présenté une super présentation en neurologie. Je pense notre collègue en neurologie vont venir dans leur plateforme pour apprendre la leçon de votre expérience. Et s'ils ont des questions, on va vous transmettre après.